Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Điện lành Tuấn Hùng của mình. Thì hôm nay mình nhận sửa cái máy giặt Electrolux có model đây các bạn. Và bây giờ mình tiến hành là check lỗi của cái máy giặt này. Thì mình làm cái video nho nhỏ để hy vọng rằng chia sẻ đến các bạn là cái lỗi của cái máy giặt này và cái cách sửa chữa cũng như là kiểm tra lỗi. Đấy. Các bạn cùng đếm mình 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8. Với cái máy giặt này nó không có cái màn hình hiển thị thì các bạn phải check lỗi, mà khi check lỗi thì nó sẽ nháy cái đèn này, thì mình nhận định vào từ cái đèn này để mình biết được nó đang lỗi gì. Khi máy có lỗi nghĩa là không đạt được cái yêu cầu để cho máy làm việc thì nó sẽ báo lỗi, và khi báo lỗi thì nó sẽ dừng các bạn nhé, nó không chạy. Đấy, với cái lỗi E68 là lỗi về rò rỉ điện chống mát, tức là nó đang bị ở trên cái bo nguồn này các bạn nhé. Với cái chế độ giặt nước lạnh như này thì nó không liên quan đến sưởi đốt. Có trường hợp nếu như các bạn để 20 độ hoặc để 30 độ thì khi giặt ấy, nó cấp điện vào cái thanh đốt này. Nếu như cái thanh đốt này bị hỏng, bị rò điện thì máy nó sẽ báo là lỗi rò điện chống mát cũng nguyên nhân này. Nhưng mà với cái máy này thì đang để chế độ nước lạnh thì mình khẳng định là nó đang bị hỏng trên cái bo này theo như kinh nghiệm của mình. Đấy, thì với cái lỗi này là cũng không reset được các bạn nhé. Đấy, thì bây giờ mình tiến hành là sửa chữa cái ban bệnh này. Và bây giờ mình sẽ tiến hành là mở cái mạch này ra các bạn nhé. Mở cái mạch này ra, kiểm tra cái mạch này. Đấy. Mạch này thì cái đường báo của cái đường thanh đốt vẫn cũng được nối rồi. Đây, mình cũng thấy nối cũng sửa rồi, mạch này cũng sửa rồi. Đấy, cũng câu dây câu giết các kiểu rồi. Thì mình tiến hành là kiểm tra cái có thể là do nó nguyên nhân nha các bạn. Nguyên nhân mấy cái con trở 473 này nó bị rò, mình phải loại trừ nhá. Mấy con trở 473 này, thứ nhất, thứ hai nữa là mấy cái con trở xung quanh cái đường cái lệnh thanh đốt này nó đang bị rò. Đây, mình thấy cái mạch này thì cũng bị dán vào ỉa rất nhiều. Đây các bạn. Đây. Thì cái vấn đề dán vào ỉa thì nó cũng sinh ra cái hiện tượng là bị chập mạch các bạn nhé. Chập mạch thì nó cũng sẽ báo là cái rò điện của nó, cái lỗi E68 ấy. Bây giờ mình sẽ tiến hành là nhổ mấy cái con trở này ra các bạn nhé. Mấy cái con trở này nó cũng là cái đường báo cái dòng của cái thằng thanh đốt. Đấy. Khi các bạn dỡ mấy con trở này ra có thể nó bị rò các bạn nhé. Đấy, mình không loại trừ đâu. Khi các bạn dỡ ra thì các bạn phải bôi cho mình tí thiếc vào. Đây, cái mạch này cũng được câu rồi cho nên là mình cũng dỡ ra. Mình dỡ ra để mình vệ sinh những cái con trở này. Những con trở này các bạn tháo ra, các bạn vệ sinh xong các bạn đóng lại luôn cho mình nhé, chứ không được để ngoài lâu nhé.
Xong các bạn nối vào cho mình. Đây mình có thể là chia sẻ các bạn hơi khó xem tí vì nó nằm trong cái hốc này. Những cái con trở này giò thì cũng sinh ra là cái lỗi E68. Đấy. Đây một con. Cái này các bạn để đúng cái chỗ của nó nhé. Mất cái là các bạn lại đấy. Mình làm bàn chặt quá. Các bạn đưa ra hết cho mình. Đấy. Nó hay bị rò dưới gầm các bạn nhé. Những cái lỗi mà mình không thể ngờ được đấy mà nó có thể xảy ra. Mấy con trở này thì cái hàng dưới này bỏ mẹ, cái này mất đi, cái để mất việc. Cái hàng dưới này là 154, cái hàng trên này là 173. Đấy, các bạn không đóng lộn với nhau được nhé. Nguyên nhân gì thì các bạn chuyên sâu về mạch thì các bạn sẽ biết. Cho trên cái video này mình không tiện chia sẻ cái đấy. Xong các bạn đánh sạch cho mình. Cái đường này rất quan trọng các bạn nhé. Nó có bị rò dưới gầm ấy. Đây để mình phải vệ sinh sạch sẽ dưới cái gầm con trở. Đấy, có thể là quá trình lâu ngày nó bị rò dưới cái gầm này. Khi rò dưới cái gầm này thì cái mức điện áp nó sẽ báo về cho vi xử lý sẽ khác đi. Khi mà cái điện áp nó thay đổi thì vi xử lý nó hiểu nó đang có vấn đề các bạn nhé. Đấy, sau rồi bây giờ mình sẽ đóng vào. Thì hơi rung. Đây là cái hàng trở. Đấy, mình đã đóng lại. Khi đóng lại các bạn phải cho cao con trở lên nhé. Nếu như cho chít quá thì nó cũng không được chuẩn lắm. Và bây giờ mình sẽ tiếp tục xử lý cái hàng trở tiếp theo. Thì cũng giống như hàng trở ban đầu, hàng trở tiếp nối sau này ấy, thì nó có trị số khác với hàng trở ban đầu. Lý do làm sao? Vì cái mức điện áp nó được điều chỉnh để làm sao từ cái đường tiếp điểm đóng vào cho sợi đốt nó đưa về đây là vẫn là điện áp cao, nó đi qua cái hàng trở này nối tiếp nhau thì đi về vi xử lý thì nó được giảm đi. Chính vì thế các con trở này được nối nhau, mục đích là để giảm trị số điện áp, đưa một mức điện áp về cho vi xử lý thích hợp nhất có thể. Và bây giờ mình đã tháo xong con trở ra và mình cho thêm một tí thiếc vào đấy, mục đích để sau này mình chỉ đưa con trở vào và mình đè xuống cái là nó sẽ ăn ngay. Mình vệ sinh cho sạch sẽ đi. Làm cái này quan trọng nhất là cái khâu vệ sinh. Đây, nó bám một ít cái keo chống ẩm cũ thì mình phải đánh đi. Và khi xử lý xong thì các bạn cũng phải bôi keo chống ẩm vào. Đấy. Đấy, phải thật sạch, càng sạch càng tốt. Và bây giờ mình lại quay ra mình vệ sinh những cái con trở này. Nếu những con trở này mà các bạn đưa ra vệ sinh xong các bạn phải đo nhé. Lệch trị số là các bạn phải thay ngay. Vì nhiều lúc là con trở nó có thể là giảm trị số, tăng trị số. Nhưng mà thường mình gặp thì nó là hầu như là tăng trị số. Tăng trị số thì là cái độ cách điện, cái dòng điện
mức điện áp đi qua con trực nó khác. Chính vì thế cho nên là tăng hay giảm mình cũng đều phải thay. Nếu mà mình xem ở trên thân con điện trở mà nó đo mà nó khác thì các bạn phải thay ngay. Và mình đã đóng xong thì bây giờ mình phải tiến hành là đo kiểm một lần cuối. Khi mình đóng xong thế này bắt buộc mình phải kiểm tra, vì cái linh kiện dán này ấy, nếu như các bạn hàn không chuẩn, nó không tiếp xúc tốt. Khi không tiếp xúc tốt thì nó sẽ thành ra là nó như kiểu nó bị đứt ý. Đây mình để cái đồng hồ cho các bạn dễ theo dõi, có 46 ohm nhé. Đây mình đo 46 47, tầm 46,9 đến 47 là bình thường các bạn. Đấy 47 46,9 đấy. Đấy là cái đây con này nữa. Thế là tốt các bạn nhé. Cuối đầu này với đầu kia. Đấy, đây là hàng thứ hai. Đây, ok. 131. Đây là hàng thứ hai. Đấy. Các bạn cũng phải đo hết thì cái mạch nó mới chuẩn. Đấy. Xong rồi đấy. Cái này là nó kiểm soát cái lệnh cho cái đường đun nước nóng để thông. Đây thì bây giờ mình sẽ tiến hành là dắt các cái dắt vào để không mất thời gian xem của video của các bạn. Thì mình dắt vào để mình test máy. Đây mình cho máy nó đây dắt nguồn. Đấy, cho vào để mình test. Khi mà kiểm tra cũng như sửa chữa cái máy Elex thì các bạn phải xóa lỗi đi, xong rồi các bạn phải cho nó vắt. Khi nếu như mà lỗi về động cơ ấy, thì các bạn phải có tải. Còn đây là không phải là lỗi về động cơ thì mình không cần tải. Chính vì thế cho nên là mình cho nó vắt. Đây mình đang cho máy vắt đây, động cơ xả đang quay đây. Trước lúc vắt thì lệnh vi xử lý là cấp lệnh cho motor xả quay. Mục đích là để còn cái lượng nước ở trong thùng rồi nó bơm ra ngoài, để nhằm giảm cái trọng lực cho lồng cũng như là cho máy, cũng như là cho động cơ, để động cơ quay nó không bị nặng. Cái thứ hai nó không bị rung lắc. Nếu như cái máy của bạn mà rung lắc thì chắc chắn là cái một là quá tải, hai nữa là trong lồng đấy, động cơ đang quay, trong lồng của máy đang nhiều nước thì động cơ nó cần một cái gia tốc nhất định, thì cái thời điểm xả nước và động cơ quay để vắt thì nó sẽ sinh ra rung. Đấy. Thì cái video của mình nó cũng dài rồi, thì mình xin tạm dừng video ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn các video sau. Các bạn hãy cho mình xin một lượt đăng ký. Mình xin chào và hẹn gặp lại các bạn.